Chào cả nhà. Trước khi bắt đầu bài viết ngày hôm nay, cho tôi hỏi mọi người một câu nha. Các bạn có biết bơi không? Đi tắm sông, tắm biển có tự tin không sợ chết đuối không? Tôi thì biết bơi, nhưng chỉ biết bơi ếch và thả nổi thôi. Tắm biển, sóng lớn không có tự tin mấy. Còn bơi sông hay bơi hồ thì được. Tại sao tôi mở đầu như vậy? Tại vì hôm qua tôi có đọc được một bài báo. Ở thôn Yên Phú, xã Sông Lô, tỉnh Phú Thọ, có một nhóm 9 em học sinh rủ nhau tắm sông trong dịp hè, mà hết 5 em đã mất do đuối nước rồi. Nghe mà đau lòng. Nhiều thống kê cho thấy Việt Nam vẫn nằm trong nhóm quốc gia có tỷ lệ trẻ em tử vong do đuối nước ở mức đáng lo ngại. Mùa hè tới rồi, lúc tuổi nhỏ có nhiều thời gian vui chơi, tắm sông tắm hồ, là lúc người lớn chúng ta phải cẩn thận suy xét lại. Một câu hỏi rất đơn giản: liệu con cháu chúng ta đã được trang bị đầy đủ những kỹ năng để bảo vệ bản thân hay chưa? Bởi trong cuộc sống, có những kỹ năng mà giá trị không nằm ở điểm số, bằng cấp hay là thành tích. Đó là những kỹ năng có thể giúp một đứa trẻ tránh xa tình huống nguy hiểm. Mà nếu có lỡ rơi vào tình huống đó rồi thì phải biết cách xử lý một cách tự tin. Và trong một số trường hợp còn có thể cứu sống chính mình và cứu cả người khác nữa. Đây cũng chính là chủ đề của tập podcast ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau nói về 4 kỹ năng mà theo tôi, mỗi đứa trẻ đều nên được học từ sớm. Những kỹ năng không cần quá nhiều năm đào tạo, nhưng có thể đồng hành cùng các em suốt cả cuộc đời. Hãy bắt đầu với kỹ năng đầu tiên, cũng là kỹ năng gắn liền với câu chuyện đau lòng mà chúng ta vừa nhắc đến. Đó là học bơi. Bơi lội vừa là kỹ năng sinh tồn, vừa là một môn thể thao. Nhưng tôi luôn muốn nhấn mạnh là học bơi nên là kỹ năng đầu tiên trẻ cần học, không phải vì thành tích, không phải vì huy chương, mà là vì an toàn của nó. Ở Việt Nam, mỗi năm vẫn có hàng ngàn trẻ em tử vong do đuối nước. Điều đáng buồn là nhiều tai nạn xảy ra ở những nơi rất quen thuộc như là ao, hồ, kênh, mương hay là sông nhỏ gần nhà. Vì quê tôi ai cũng có một dòng sông bên nhà mà. Nhiều người nghĩ trẻ em chỉ cần tránh xa nước là được. Nhưng thực tế tụi nó rồi sẽ gặp nước ở đâu đó trong cuộc đời thôi. Như khi là đi du lịch, đi chơi, về quê, đi biển, cắm trại, hoặc đơn giản là một khoảnh khắc bất cẩn thôi. Vì thế học bơi không phải là chuyện nên hay không nên, mà gần như là kỹ năng sinh tồn cơ bản rồi. Điều thú vị là mục tiêu đầu tiên của học bơi không phải là bơi đẹp, mà là không hoảng loạn, biết nổi, biết thở, biết giữ bình tĩnh trong nước. Nhiều người tưởng người bơi giỏi nhất sẽ sống sót lâu nhất. Nhưng ngoài môi trường tự nhiên thì điều cứu mạng nhiều khi không phải là tốc độ, mà là khả năng giữ sức và giữ bình tĩnh. Đó là lý do bơi ếch thường là kiểu bơi sinh tồn tốt nhất, vì bơi ếch giúp dễ quan sát, ít tốn sức, giữ nhịp thở ổn định. Bơi ếch phù hợp nhất khi bơi ở ao, hồ, sông nước yên, vùng nước đục. Đây gần như là kiểu bơi sinh tồn quốc dân đó. Nhưng nhược điểm là bơi ếch nếu gặp sóng lớn hoặc dòng mạnh sẽ khá mệt. Còn bơi sải thì sẽ phù hợp nhất khi bơi ở biển, hồ lớn, trong trường hợp cứu hộ hoặc cần di chuyển một quãng xa một cách nhanh chóng. Nhưng bơi sải dễ làm kiệt sức nhanh hơn nên cần phải có thể lực tốt mới được. Nếu bơi sải mà thấy mệt quá thì có thể chuyển sang bơi ngửa, hoặc chỉ đơn giản là lật ngửa ra để nghỉ hồi sức, thả nổi để chờ cứu hộ. Nhưng chỉ ở chỗ nước yên hoặc sóng nhẹ thôi, chứ mà sóng lớn cứ táp vô mặt thì cũng bơi ngửa không có được đâu. Do đó bơi ngửa là phù hợp nhất để nghỉ lấy hơi, giảm hoảng loạn và tiết kiệm sức, và có thể giúp cứu mạng mình đó. Rất nhiều tai nạn đuối nước xảy ra là vì người gặp nạn cố vùng vẫy liên tục tới kiệt sức, trong khi nổi ngửa đúng cách đôi khi đủ kéo dài thời gian để chờ giúp đỡ. Có điều bơi ngửa thì khó quan sát hướng, không hợp khi mà sóng lớn và mạnh. Kiểu bơi thứ tư tôi nói sơ lược thôi, đó là bơi bướm. Vì cái bơi bướm này chỉ phù hợp nhất để thi đấu thôi, luyện thể lực và đòi hỏi có hồ bơi chuẩn mới được. Còn sinh tồn ngoài tự nhiên thật lòng mà nói, gần như
không có thể nào trổ tài bơi bướm này được, bởi vì bơi bướm nó cực kỳ tốn sức nên khó duy trì lâu cho được. Nên là trong môi trường nguy hiểm đó, bơi bướm không phải là lựa chọn cứu mạng tốt. Nó giống như siêu xe, mạnh, đẹp, ấn tượng, nhưng không phải thứ bạn muốn lái qua đường ngập lũ. Nếu phải chọn kiểu cứu mạng mạnh nhất thì top 1 về thực tế đó là bơi ếch cộng với nổi ngựa. Combo này cực kỳ là quan trọng. Rồi nếu có điều kiện thì học thêm bơi sải nữa là tuyệt diệu ha. Kỹ năng thứ hai mà chỉ cần học vài tháng nhưng dùng cả đời đó là gõ bàn phím bằng 10 ngón. Hồi đó khi tôi mới học vi tính, tôi đâu có quan tâm tới gõ mấy ngón đâu. Cứ nhìn chữ và gõ thôi, ngón nào tiện thì gõ, chọt chọt vậy đó. Vài năm sau tôi thấy mình gõ chậm quá. Mỗi lần gõ phải nhìn lên màn hình rồi nhìn xuống bàn phím nó cực khổ. Cho nên tôi quyết tâm luyện gõ 10 ngón. Thế là tôi tìm thấy phần mềm luyện gõ chữ trên mạng đó, rồi tập theo. Lúc đầu rất là chán luôn, nhưng từ từ kiên nhẫn riết nó quen. Rồi chỉ cần vài 3 tháng sau là tôi gõ được 10 ngón rồi. Tuy không nhanh như phím thủ, nhưng cũng gọi là đủ xài. Tính tới bây giờ thì cũng đã hơn 20 năm rồi. Công sức bỏ ra mấy tháng, xài được tới bây giờ luôn đó mọi người. Nói ra cũng có chút tự hào là những cấp dưới của tôi đó, đứa nào cũng gõ được 10 ngón hết. Bởi vì tôi chính là người bắt tụi nó luyện ngón. Tôi đưa ra chỉ tiêu, nếu mấy đứa gõ không được 10 ngón thì tôi không có nhận vô làm. Thế là tụi nó vô tình bị luyện thành phím thủ luôn cho tới giờ. Nếu học bơi giúp bảo vệ cơ thể thì gõ 10 ngón giúp giải phóng suy nghĩ. Nghe nó hơi kỳ, nhưng thực sự là vậy. Rất nhiều người lớn hiện nay dành hàng ngàn giờ trước bàn phím để viết, làm việc, học tập, giao tiếp và tìm kiếm thông tin. Thế nhưng đa số chưa từng gõ bàn phím đúng cách. Mà khi gõ chậm như vậy đó thì dễ mất mạch suy nghĩ. Trong khi đó một đứa trẻ biết gõ 10 ngón thường có lợi thế rất lớn. Không phải vì chúng thông minh hơn, mà vì khoảng cách giữa ý tưởng và màn hình trở nên ngắn hơn. Khi không cần nhìn bàn phím nữa thì não sẽ tập trung hơn vào suy nghĩ, nội dung và diễn đạt. Đó là lý do gõ 10 ngón không đơn giản là kỹ năng đánh máy. Nó là kỹ năng giảm ma sát giữa não và ý tưởng. Điều đáng nói là kỹ năng này học khá nhanh. Chỉ cần vài tuần làm quen, vài tháng luyện tập đều là trẻ có thể gõ tương đối tự nhiên rồi. Đầu tư vài tháng, dùng vài chục năm. Và điều thú vị là đây không phải kỹ năng dành riêng cho dân công nghệ. Dù sau này trẻ làm văn phòng, học ngoại ngữ, nghiên cứu, viết lách hay là thiết kế, thậm chí là dùng AI, thì khả năng gõ nhanh và chính xác vẫn luôn hữu ích cho nó. Kỹ năng thứ ba trong bài viết hôm nay đó là đọc bản đồ và định hướng. Nó sẽ giúp trẻ không bị mất phương hướng ngoài đời thật. Có một nghịch lý khá thú vị là càng nhiều công nghệ chỉ đường, con người càng khó hiểu mình đang ở đâu. Ngày nay nhiều người đi vài con đường quen thuộc cũng phải mở Google Maps. Không phải vì họ không thông minh, mà vì não đã ngừng luyện khả năng định hướng rồi. Điều đó làm tôi nghĩ trẻ em nên học cách đọc bản đồ sớm hơn. Đây không phải là kỹ năng tìm đường, mà là khả năng hiểu không gian thực, hiểu phương hướng, vị trí, khoảng cách, địa hình và môi trường xung quanh. Khi trẻ biết Đông Tây Nam Bắc, cách đọc bản đồ, cách dùng những cái mốc địa giới, cách định hướng bằng môi trường thì trẻ sẽ tự tin hơn rất nhiều khi đi vào những nơi xa lạ. Đặc biệt trong các hoạt động như du lịch, dã ngoại, cắm trại, đi bộ đường dài, khám phá thiên nhiên, thì tôi thích nhất ở kỹ năng này là nó dạy trẻ quan sát thế giới thật, không chỉ nhìn màn hình. Người có khả năng định hướng tốt thì thường nhớ đường tốt hơn, ít hoảng loạn khi đi lạc, bình tĩnh hơn trong môi trường mới. Và thật ra thì biết mình đang ở đâu không chỉ là kỹ năng địa lý, mà còn là cảm giác tâm lý. Cảm giác rằng mình có thể tự tìm được lối ra. Kỹ năng cuối cùng tôi muốn đề cập hôm nay đó là sơ cứu cơ bản. Kỹ năng này giúp trẻ bớt bất lực khi có chuyện gì đó xảy ra. Nếu 3 kỹ năng trước giúp trẻ tự bảo vệ bản thân,
thì sơ cứu là kỹ năng có thể giúp trẻ bắt đầu biết bảo vệ người khác. Đây là điều rất đặc biệt, bởi vì sơ cứu không nhằm biến trẻ thành bác sĩ. Mục tiêu thực sự là giúp trẻ không có hoảng loạn, biết gọi giúp đỡ, biết làm đúng vài việc cơ bản và tránh làm tình huống tệ hơn. Nhiều người trưởng thành khi gặp tai nạn sẽ đứng im, hoảng loạn hoặc hoàn toàn không biết phải làm gì. Trong khi vài kỹ năng sơ cứu cơ bản đôi khi có thể cứu mạng, như là cầm máu, xử lý hóc dị vật, hồi sức tim phổi cơ bản và cách gọi cấp cứu đúng cách. Các bạn thử tưởng tượng xem, nếu con cháu mình bị hóc dị vật, đáng lẽ chỉ cần một động tác sơ cứu đúng cách thôi là cứu mạng được rồi. Vậy mà không ai xung quanh biết cách cấp cứu ngay tại chỗ để cứu sống nó, thì người làm cha mẹ như chúng ta đến nhận xác con sẽ đau khổ đến mức nào. Tôi nghĩ điều quý nhất mà sơ cứu dạy trẻ không phải kỹ thuật mà là trách nhiệm. Trẻ bắt đầu hiểu rằng kỹ năng của mình có thể giúp người khác. Sơ cứu cũng dạy trẻ một điều quan trọng khác là bình tĩnh trong khủng hoảng. Khi có chuyện gì xảy ra thì người hữu ích nhất thường không phải là người mạnh nhất, mà là người giữ được đầu óc tỉnh táo nhất. Điều tôi tâm đắc nhất ở cả 4 kỹ năng này là chúng không quá hào nhoáng, không có kỹ năng nào nghe thật đẳng cấp, nhưng cả 4 kỹ năng đều giúp trẻ tự tin hơn, tự lập hơn, bớt phụ thuộc hơn và an toàn hơn trong thế giới thật. Nếu nhìn kỹ thì mỗi kỹ năng dạy một điều khác nhau. Bơi dạy cho trẻ bình tĩnh để sinh tồn, gõ 10 ngón giúp trẻ diễn đạt ý tưởng hiệu quả hơn, định hướng giúp trẻ tự tìm đường trong thế giới thật, sơ cứu giúp trẻ biết cách hỗ trợ người khác khi cần. Điều quan trọng là không phải mỗi kỹ năng đều cần giúp trẻ vượt lên trên người khác. Một số kỹ năng đơn giản chỉ giúp cuộc đời an toàn hơn, dễ thở hơn và bớt bất lực hơn. Có lẽ đó mới là những kỹ năng đáng học nhất. Như vậy, hỡi các người lớn, bạn đã có 4 kỹ năng đó chưa? Nếu chưa, thì học tập không bao giờ là muộn màng. Chúc cho người lớn chúng ta không ngừng hoàn thiện bản thân mình và cũng sẽ góp phần hoàn thiện cho thế hệ mai sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại với John trong kỳ tới.